Ôi trời ơi, trời ơi. Bảo chúng mày đi thuê 2 cái xe đi cho đỡ say, chúng mày cứ tiếc tiền chúng mày đi nhồi nhét như nhồi lợn thế này. Ôi trời ơi, tao buồn nôn quá. Mở cửa xe. Thôi, sắp đến nơi rồi, nuốt vào, nuốt vào. Rồi. Nuốt Nuốt vào bà, tôi vừa nuốt vào rồi. nuốt vào, sắp đến nơi rồi. Ôi giời ơi. Tao chết đây. Cả cục ra vừa nuốt vào rồi. Bác Tài ơi, sắp đến nơi chưa? Không cho em xuống, buồn nôn lắm rồi, không chịu được nữa đâu. Ôi, sắp đến rồi. Mà chúng mày đi đâu ấy nhở? Ôi giời ơi, thôi xuống xe, mở cửa xuống xe. Đi đâu đâu? Rồi rồi xuống xe, đã bảo đi phố thì phải đưa người ta đi phố chứ. Đây là phố rồi mà. Nhưng mà phố nào nhiều nhà tôi. Thôi xuống xe, không đi nữa, không gì nữa, xuống xe. Ôi giời ơi, khổ quá. Này, trời ơi, phố mới là phá.